Hồ Dâm Đàm, Thăng Long, mùa xuân tháng 3 năm 1095. Vua Lý Nhân Tông ngự thuyền nhỏ ra giữa hồ xem đánh cá. Đây là một buổi sáng bình thường của một vị vua đang trị vì một đất nước thịnh trị. Triều đại nhà Lý đang ở giai đoạn hưng thịnh nhất, quốc gia yên bình, kinh tế phát triển, biên giới được giữ vững sau cuộc chiến với nhà Tống năm 1077. Không có gì cho thấy buổi sáng này sẽ khác những buổi sáng bình thường. Chợt mây mù nổi lên giữa hồ. Trong đám sương mù có tiếng thuyền bơi lại gần, tiếng mái chèo rào rào, không dừng lại. Không phải là tiếng thuyền đánh cá bình thường. Tiếng chèo này nhanh và dứt khoát, tiến thẳng về hướng thuyền của vua. Vua Lý Nhân Tông lấy giáo, ném về phía xuất hiện tiếng động lạ. Sương mù tan dần. Theo ghi chép của Đại Việt Sử Ký Toàn Thư, một con hổ xuất hiện trong thuyền. Người đánh cá tên Mục Thận liền quăng lưới chùm lên. Khi lưới phủ xuống, bên trong lại là Thái sư Lê Văn Thịnh. Đó là tất cả những gì sử liệu ghi lại về khoảnh khắc xảy ra sự việc. 20 năm trước vụ án, năm 1075, vua Lý Nhân Tông mở khoa thi nho học đầu tiên trong lịch sử Đại Việt. Người đỗ thủ khoa là Lê Văn Thịnh, sinh khoảng năm 1050, người Đông Cửu, Gia Lương, Bắc Ninh. Ông không chỉ đứng đầu trong các sĩ tử, ông là người mở đường cho toàn bộ nền khoa cử của Việt Nam, người đầu tiên được ghi nhận đỗ tiến sĩ trong lịch sử dân tộc. Lê Văn Thịnh là vị tiến sĩ đầu tiên trong lịch sử Việt Nam. Từ năm 1075 đến năm 1095, ông thăng tiến đến chức Thái sư, người đứng đầu bá quan văn võ, vị trí trên vạn người, chỉ dưới một người. 20 năm thăng tiến không gián đoạn, không bị truất bổ, không bị điều tra, không có một lỗi lầm dù là nhỏ nhất. Đây là một hành trình quan lộ mà bất cứ triều đại nào cũng rất hiếm có. Năm 1084, Lê Văn Thịnh được cử đến trại Vĩnh Bình, Cao Bằng đàm phán với nhà Tống. Kết quả, đất Quảng Nguyên gần 6 huyện được trả lại. Đây là thành công ngoại giao lớn nhất trong triều Lý Nhân Tông. Nhiều sử gia đánh giá đây là một trong những cuộc đàm phán thành công nhất trong lịch sử quan hệ Đại Việt-Trung Quốc suốt chiều dài phong kiến. Và Lê Văn Thịnh là người thực hiện. Mối quan hệ giữa Lê Văn Thịnh và vua Lý Nhân Tông không chỉ là quan hệ của thần tử. Sử liệu ghi nhận ông đã trực tiếp giảng dạy nho học cho nhà vua khi vua còn trẻ, vai trò của một thầy giáo hoàng gia. Đó là lý do vì sao sau vụ án năm 1095, quyết định của vua Lý Nhân Tông đối với Lê Văn Thịnh sẽ khiến nhiều người đời sau phải suy nghĩ lại. Với tư cách là Thái sư, Lê Văn Thịnh thúc đẩy nhiều cải cách trong triều đình, tổ chức thi tuyển vào Hàn Lâm Viện, phân loại hệ thống chùa chiền, cho quan văn tham gia quản lý chùa thay thế cho quyền lực độc lập của tăng sĩ, định lại ruộng đất và thu tô. Các nhà nghiên cứu sau này ghi nhận những cải cách của Lê Văn Thịnh đụng chạm trực tiếp đến quyền lợi của hai nhóm: hệ thống tăng sĩ Phật giáo đang nắm quyền lực lớn trong triều đình nhà Lý và các dòng họ quý tộc quen kiểm soát các vị trí quan trọng. Có thể vì điều này đã khiến ông có nhiều kẻ thù, bởi vì những điều ông đang làm đã khiến cho người khác lo sợ. Để hiểu vụ án Hồ Dâm Đàm, cần nhìn vào bức tranh quyền lực năm 1095. Triều Lý được xây dựng trên nền tảng Phật giáo, các sư tăng nắm ảnh hưởng lớn trong triều đình từ những năm đầu lập quốc. Lê Văn Thịnh là đại diện của một lực lượng mới, nho giáo, đang trỗi dậy và muốn mở rộng vai trò của quan văn, được đào tạo bài bản qua khoa cử thay vì đề bạt theo dòng họ và quan hệ. Đây không phải là xung đột học thuật hay là tôn giáo, đây là xung đột về quyền lực thực sự. Các nhà sử học đặt câu hỏi đầu tiên: tại sao lại là năm 1095? Lê Văn Thịnh đã làm Thái sư gần 20 năm, đã thực hiện bao nhiêu cải cách trước đó? Tại sao sự kiện Hồ Dâm Đàm lại xảy ra vào đúng năm ấy, ngày ấy, và không phải sớm hơn hay muộn hơn? Các nhà sử học tiếp tục ghi nhận và tìm kiếm. Những gì được ghi lại tại hiện trường theo thứ tự quan sát. Đầu tiên, vua Lý Nhân Tông ở giữa hồ, trên thuyền nhỏ, đang xem đánh cá. Thứ hai, sương mù nổi lên đột ngột ở giữa hồ. Thứ ba, có tiếng thuyền và mái chèo tiến lại gần từ trong đám sương. Thứ tư, vua ném giáo vào hướng tiếng động. Thứ năm, người tên Mục Thận từ phía khác quăng lưới tới. Và cuối cùng, trong lưới là Thái sư Lê Văn Thịnh. Sử liệu không mô tả cụ thể hung khí đó là gì,
không có danh sách, không có mô tả chi tiết, chỉ có hai từ hung khí. Trong bất cứ vụ án hiện đại nào, đây là bằng chứng không đủ tiêu chuẩn pháp lý, nhưng vào những năm 1095, không có tiêu chuẩn pháp lý nào được áp dụng. Sử liệu ghi nhận thêm một chi tiết. Trong nhà Lê Văn Thịnh có một gia nô người Đại Lý, tức là Vân Nam, Trung Quốc ngày nay. Có tin đồn người này giỏi ảo thuật và biến hóa mây mù. Lê Văn Thịnh được ghi nhận là đã học phép này từ người gia nô đó. Đây là chi tiết duy nhất giải thích cơ chế hóa hổ trong chính sử. Các nhà nghiên cứu nhận ra ngay, đây là lời giải thích được đưa vào hồ sơ, không phải là bằng chứng độc lập được xác minh. Nhân chứng duy nhất của vụ việc, Mục Thận, người đánh cá tại hồ Dâm Đàm. Ông là người quăng lưới chùm lên con hổ và cũng là người xác nhận bên trong là Lê Văn Thịnh. Không có nhân chứng nào khác nhìn thấy điều gì xảy ra từ đầu đến cuối. Trong điều tra hình sự hiện đại, một vụ án chỉ có một nhân chứng duy nhất, thì người đó sẽ phải được thẩm vấn kỹ lưỡng và đối chất với nhiều nguồn độc lập khác nhau. Nhưng năm 1095 không có quy trình đó. Các nhà nghiên cứu chú ý đến một chi tiết địa lý. Nếu sương mù dày đến mức thuyền vua không nhìn thấy gì xung quanh, đủ để ngay cả nhà vua phải ném giáo về hướng tiếng động thay vì nhìn thấy mục tiêu, thì Mục Thận đang ở phía khác của hồ, làm sao có thể biết chính xác để quăng lưới tới. Sử liệu không giải thích chi tiết này. Tổng kết những gì điều tra viên có tại hiện trường. Những gì được ghi lại bao gồm sự kiện xảy ra, tên nhân chứng, bản án được tuyên. Nhưng những điều không được giải thích bao gồm hung khí cụ thể là gì, Mục Thận ở đâu trước khi quăng lưới, ai còn có mặt trên hồ, và quá trình xác minh danh tính trong sương mù diễn ra như thế nào. Tỷ lệ giữa hai danh sách được ghi lại và không được giải thích này, đó là điểm bắt đầu thực sự của cuộc điều tra. Vụ án hồ Dâm Đàm đặt ra 4 câu hỏi mà giới sử học Việt Nam đã tranh luận gần 1000 năm. Điều tra viên xử lý từng hướng một, theo thứ tự mà một quy trình điều tra bình thường sẽ làm, từ bằng chứng vật chất đến bằng chứng hành vi, đến bối cảnh, rồi động cơ. Đầu tiên, câu chuyện hóa hổ như được ghi trong chính sử là điều không thể xảy ra trên thực tế, không có người nào có thể biến thành hổ cả. Tuy nhiên, đây là chi tiết được xuất hiện trong Đại Việt Sử Ký Toàn Thư, một bộ sử chính thống của nhà nước phong kiến Việt Nam. Câu hỏi đặt ra, tại sao một bộ sử nghiêm túc lại ghi chép một điều hoang đường như thế? Đại Việt Sử Ký Toàn Thư viết dưới thời Lê, cách vụ án khoảng 400 năm. Có con hổ xuất hiện, có nhân vật Mục Thận, chi tiết huyền bí đầy đủ. Tuy nhiên, Đại Việt Sử Lược viết dưới thời Trần, gần thời điểm xảy ra vụ án hơn, ghi nhận vụ việc nhưng không ghi nhận có con hổ và nhân vật Mục Thận. Câu hỏi ở đây là chi tiết hóa hổ xuất phát từ đâu nếu bộ sử gần thời điểm xảy ra hơn lại không có nó? Vậy thì ai thêm vào và tại sao? Các nhà nghiên cứu ghi nhận kết quả theo hướng điều tra này là không thể xác nhận câu chuyện hóa hổ theo nghĩa đen, nhưng không thể kết luận đây là bị đặt hoàn toàn. Chỉ có thể kết luận chi tiết này được bổ sung vào hồ sơ muộn hơn rất nhiều so với thời điểm xảy ra. Điều đó làm thay đổi câu hỏi, không phải là hóa hổ có thật không, mà là ai muốn câu chuyện hóa hổ xuất hiện trong sử sách và tại sao. Đối với tội danh mưu phản, âm mưu giết vua, ở bất cứ triều đại nào, bất cứ thời điểm nào, tội mưu phản giết vua đều có một hình phạt duy nhất, tử hình. Tuy nhiên, bản án dành cho Thái sư Lê Văn Thịnh, người bị kết tội mưu phản giết vua, lại là lưu đày ở Thao Giang, ngày nay là Phú Thọ. Không phải tử hình mà chỉ là lưu đày. Sử liệu ghi lại lý do, đó là vua nghĩ là đại thần, không nỡ giết. Câu hỏi mà nhiều sử gia đặt ra ở đây, nếu một thái sư thực sự mưu toan ám sát nhà vua, tại sao mức án lại chỉ là lưu đày? Và nếu nhà vua thực sự tin vụ việc xảy ra là thật, tại sao lại để kẻ mưu phản còn sống, dù đã lưu đày đi vùng xa? Các nhà nghiên cứu tra chéo hồ sơ với các vụ án mưu phản khác trong triều nhà Lý. Trong lịch sử nhà Lý, chưa có tiền lệ nào về việc kẻ bị kết tội mưu phản giết vua mà không bị tử hình. Sự ngoại lệ của Lê Văn Thịnh không chỉ là một điểm đáng chú ý, mà là nó đứng một mình trong toàn bộ hồ sơ pháp lý của tất cả triều đại. Năm 1095,
triều Lý đang ở trong một thời điểm đặc biệt nhạy cảm. Vua Lý Nhân Tông không có con, vấn đề kế vị chưa được giải quyết, các dòng họ quý tộc đang cạnh tranh để định hình tương lai của triều đình. Trong bối cảnh đó, người đang nắm quyền lực cao nhất sau nhà vua, người đó là mục tiêu tự nhiên của những ai muốn thay đổi cán cân quyền lực. Sau khi Lê Văn Thịnh bị hạ bệ, Lưu Khánh Đàm cũng thuộc dòng họ Lê Lương, được đưa lên để làm thái phó, rồi thái úy, người thay thế vị trí quyền lực nhất của triều đình. Mục Thận, người đánh cá, nhân chứng duy nhất của vụ án, được ghi nhận là đã nhận thưởng lớn sau khi bắt được Lê Văn Thịnh. Điều tra viên ghi nhận trong bất cứ vụ án nào, câu hỏi ai hưởng lợi là câu hỏi không thể bỏ qua. Một giả thuyết khác mà một số sử gia đề xuất đó là xung đột ý thức hệ giữa Phật giáo và Nho giáo. Triều Lý được xây dựng trên nền tảng của Phật giáo, còn Lê Văn Thịnh lại đại diện cho Nho giáo đang muốn mở rộng vai trò của quan văn. Các cải cách của ông trực tiếp cắt giảm quyền tự quản của hệ thống chùa chiền và hạn chế ảnh hưởng của tăng sĩ trong các quyết sách của triều đình. Nếu ai đó muốn loại bỏ Lê Văn Thịnh thì đây là thời điểm và động cơ đã chín mùi. Các nhà nghiên cứu tìm thấy một chi tiết không được nhiều người chú ý. Sau khi Lê Văn Thịnh bị đày, tất cả các cải cách liên quan đến hệ thống chùa chiền và tăng sĩ đều dừng lại. Không có quan lại nào tiếp tục đường hướng ông đã vạch ra, không có chính sách nào kế thừa. Sau gần 1000 năm, 4 hướng điều tra đều bỏ ngỏ. Không có bằng chứng đủ để kết luận dứt khoát theo hướng nào. Đây không phải là thất bại của điều tra. Đây là thực tế của một vụ án xảy ra vào năm 1095 mà người ghi chép là những người nắm quyền lực và có lợi ích riêng, và thời gian đã xóa đi mọi bằng chứng vật chất có thể tồn tại. Lê Văn Thịnh bị bắt giữ ngay tại Hồ Dâm Đàm. Không có ghi chép về quá trình thẩm vấn kéo dài, không có ghi chép về phiên xét xử chính thức, không có nhân chứng nào khác được triệu tập để đối chất với Mục Thận. Chiếu chỉ được ban ra gần như ngay lập tức. Nội dung chiếu chỉ ngắn gọn, theo ghi chép trong Đại Việt Sử Ký Toàn Thư: Lê Văn Thịnh mưu làm phản, tha tội chết, an trí tại Thao Giang. Không có hồ sơ thẩm vấn, không có phiên xét xử nào được ghi chép và cũng không có nhân chứng nào ngoài Mục Thận được gọi ra để đối chất. Lê Văn Thịnh rời Thăng Long. Sử liệu không ghi ông nói gì vào ngày hôm đó, không ghi ông có cơ hội nào bào chữa cho mình hay không, không ghi phản ứng của các quan lại đã từng làm việc cùng ông 20 năm. Ông biến mất khỏi trung tâm quyền lực của Đại Việt và đi vào vùng mà lịch sử không thể tiếp tục theo dõi. Sau khi Lê Văn Thịnh bị đày, vị trí thái sư để chống một thời gian, rồi Lưu Khánh Đàm được đưa vào. Triều đình tiếp tục vận hành, vua Lý Nhân Tông tiếp tục trị vì thêm hơn 30 năm, đến năm 1127, không có vụ án mưu phản nào khác được ghi nhận trong giai đoạn đó. Năm 2015, gần 1000 năm sau vụ án, một hội thảo khoa học được tổ chức tại Hà Nội nhân kỷ niệm 940 năm ngày Lê Văn Thịnh đỗ đầu khoa thi đầu tiên. Đây không phải là hội thảo duy nhất về vụ án này. Trong nhiều thập kỷ qua, giới sử học Việt Nam đã có nhiều tranh luận về Lê Văn Thịnh, về tội trạng, về bản án, về di sản và về câu hỏi trung tâm: ông có thực sự âm mưu giết vua hay không? Sau cả ngàn năm, chúng ta có được tổng hợp từ giới sử học. Thứ nhất, hóa hổ giết vua là điều không thể xảy ra trên thực tế. Thứ hai, mức án lưu đày thay vì tử hình là điều bất thường với tội mưu phản. Thứ ba, người hưởng lợi trực tiếp là Lưu Khánh Đàm cùng dòng họ và thay thế vị trí của Lê Văn Thịnh. Thứ tư, nhân chứng duy nhất, Mục Thận, được thưởng lớn. Thứ năm, các cải cách của Lê Văn Thịnh đụng chạm đến quá nhiều nhóm quyền lực. Nhìn vào toàn bộ, các nhà nghiên cứu sử học nhận ra một điều: vụ án năm 1095 xảy ra đúng lúc Lê Văn Thịnh đang ở đỉnh cao nhất của quyền lực và ảnh hưởng sau 20 năm xây dựng. Ngay sau đó, tất cả những gì ông xây dựng đã dừng lại và triều đình chuyển hướng theo một đường khác. Đây là một trong hai kết quả có thể xảy ra. Một là vụ án đã chặn được một âm mưu thật sự, hoặc chính vụ án này là một âm mưu khác. Sau gần 1000 năm, không ai có thể chứng minh điều nào là đúng. Tại đền thờ của Thái sư Lê Văn Thịnh ở Bắc Ninh ngày nay, có một pho tượng đá đặc biệt được công nhận là bảo vật quốc gia vào năm 2013.
Đó là hình một con rắn hổ mang lớn, uốn khúc, đang tự ngậm vào đuôi mình. Một bên tai bị che lại. Phải chăng đây là ý đồ biểu thị của ai đó đã nghe lời gièm pha để đưa ra một quyết định sai lầm? Hậu thế tạc tượng đó để biểu thị nỗi oan sai của Thái sư Lê Văn Thịnh, người bị ghi chép tội hóa hổ, trong khi sự thật, theo đánh giá của nhiều sử gia, ông là nạn nhân của một âm mưu chính trị. Hình ảnh con rắn tự cắn đuôi mình, đó là điều người đời sao chọn để ghi nhớ đến ông. Ngày nay người dân Đông Cửu, Bắc Ninh vẫn thờ Lê Văn Thịnh tại đền làng. Ông được ghi nhận là vị tiến sĩ đầu tiên, vị quan khoa bảng đầu tiên và là người đặt nền móng cho khoa cử Việt Nam gần 1000 năm sau. Tại đây, vụ án Hồ Dâm Đàm không phải là lý do để nhớ đến ông. Di sản của ông lớn hơn khoảnh khắc ông bị hạ bệ khỏi quyền lực triều đình. Lê Văn Thịnh sống lưu đày ở Thao Giang. Sử liệu không ghi ngày tháng năm ông mất, không ghi nơi ông được chôn cất, không ghi ông có được về lại Thăng Long hay không. Ông biến mất khỏi lịch sử như cách ông xuất hiện trong vụ án, bất ngờ và không có lời giải thích đầy đủ. Hồ Tây vẫn còn đó. Vào những buổi sáng có sương, mặt hồ vẫn mờ đục như gần 1000 năm trước. Thành phố xây lên xung quanh hồ, đường xá, nhà cửa, cào ốc, tất cả phản chiếu trên mặt nước mà năm 1095 chỉ có sương mù và tiếng mái chèo. Vụ án Hồ Dâm Đàm là một trong những nghi án kéo dài nhất trong lịch sử tư pháp Việt Nam, không phải vì thiếu tài liệu, mà vì những người viết tài liệu là những người có lợi ích trong kết quả của vụ án. Đã gần 1000 năm và câu hỏi trung tâm vẫn chưa có lời giải thích. Mùa xuân năm 1095, trên Hồ Dâm Đàm thực sự đã xảy ra điều gì? Cảm ơn các bạn đã theo dõi series phá án của kênh Thế Giới Ngàn Lớp.